mừng ký chủ, đột phá huyền cảnh nhất trùng, thưởng 20 điểm kỹ năng. Nguyên Dương thật sự trả lại cho ta rồi. Hơn nữa, ta còn đột phá đến huyền cảnh. Mau nhìn xem, ta đột phá đến huyền cảnh nhất trùng rồi. Để ta ngủ thêm chút nữa đi mà. Luyện công cả đêm thật sự mệt quá rồi. Chỉ dùng đúng một đêm đã đột phá đến huyền cảnh. Tiểu gia ta đúng là kỳ tài luyện võ trăm năm khó gặp mà. Đột phá thiên cảnh chẳng phải là trong tầm tay sao? Nhiệm vụ cầu hôn Sở Yên Nhiên thất bại, không trừng phạt. Ai thèm quan tâm cái nhiệm vụ rách của người nữa. Nàng ấy giờ đã bị ta thu phục rồi. Ta còn cần phải cầu hôn sao? Lần này chẳng qua ngươi may mắn thôi. Chỉ dựa vào mấy trò mèo này thì không đi xa được đâu. Đi không xa thì ít nhất cũng đi nhanh. Ngươi nên tự kiểm điểm lại mình trước đi. Toàn phát mấy nhiệm vụ rác rưởi không có kỹ thuật gì. Tiểu gia ta không có chút hứng thú nào để nhận cả. Ngươi lại dám nói nhiệm vụ của ta là rác rưởi. Thuốc có thể nhịn, thầm không thể nhịn. Ta giờ phát một cái khó đấy. Ngươi dám nhận không? Có bản lĩnh thì ngươi phát đi. Không phải ta coi thường ngươi. Ngươi cũng chỉ là một công cụ hình người thôi. Còn có thể tự quyết định phát nhiệm vụ gì được sao? Tức chết ta rồi. Ngươi lại dám nói ta không làm chủ được. Ta bây giờ sẽ làm cho ngươi xem. Phát nhiệm vụ. Đến Tiên Hồ Điện đào bảo vật. Thành công, thưởng 500 điểm kỹ năng. Nhiệm vụ 500 điểm kỹ năng. Hiếm có lần hào phóng thế này nha. Giờ biết bản hệ thống lợi hại thế nào rồi chứ. Ta hỏi ngươi có phục không? Còn không mau nhận nhiệm vụ đi. Ta không nhận. Ngươi tưởng ta ngốc à? Tiên Hồ Điện là tẩm cung của Hồ Phi, sùng phi của Sở Thiên Minh, có cao thủ đại nội canh giữ. Tu vi còn con này của ta chẳng phải là đi nộp mạng sao? Ngươi nói không giữ lời. Ta đâu có nói không giữ lời. Ta chỉ nói ngươi có bản lĩnh thì phát. Đâu có nói ta nhất định sẽ nhận. Tô Thần, ta liều mạng với ngươi. 500 điểm kỹ năng đó, nhiệm vụ ta dùng hiệu suất cả tháng đổi lấy, mà ngươi lại không nhận. Ngươi qua đây đi. Vừa hay muốn thử công lực sau khi đột phá. Ta còn đang sợ vì không có đối thủ đây này. Quốc sư đại nhân, Hồ Phi đến thăm. Ngươi buông ta ra. Vừa nhắc Tào Tháo đến liền. Hẳn là vì Sở Yên Nhiên. Đi thôi, cùng đi gặp vị Hồ Phi này. Ta mới không đi với ngươi. Tô Thần, ngươi không phải người. Hồ Phi, bái kiến Tô đại sư. Thật là xinh đẹp. Tô đại sư, cứ nhìn chằm chằm ta như vậy. Xin lỗi, vừa rồi có chút thất thố. Tô đại sư, thật đúng là người có tính tình thẳng thắn nhỉ. Thật ra thiết thơ, lần này đến là vị tiểu nữ. Đây là chút lòng thành nhỏ. Xin Tô đại sư vui lòng nhận cho. Hy vọng đại sư có thể thả tiểu nữ ra. Hồ quý phi khách sáo quá rồi. Đến thì đến thôi. Còn mang quà cáp làm gì? Mà thứ này là gì? Vật này tên là Âm Hồn Châu. Bên trong phong ấn một quỷ bộc thiên giai. Thiên giai quỷ bộc. Đúng vậy, cái gọi là quỷ bộc thiên giai chính là kẻ trước khi chết oán hận đạt đến cảnh giới nhất định, sau khi chết trở thành quỷ hồn thiên giai, rồi bị trói buộc. Uy lực của họ rất lớn, muốn khống chế họ cũng không khó. Chỉ cần Tô đại sư nhỏ máu nhận chủ, liền có thể trở thành chủ nhân của quỷ bộc, thao túng sinh tử của quỷ bộc, để họ thay ngài làm bất cứ chuyện gì, giết bất cứ kẻ nào ngài muốn giết. Đã lên đến thiên giai thì chắc chắn là đồ tốt. Hồ Phi này vì Sở Yên Nhiên đúng là chịu bỏ vốn lớn thật, không lấy thì phí. Hồ quý phi khách sáo rồi, vật quý giá như vậy, Tô mộ sao dám nhận chứ. Lần sau đừng như vậy nữa nhé. Tô đại sư cũng biết thiết thân yêu thương con gái tha thiết. Yên Nhiên không hiểu chuyện đã mạo phạm Tô đại sư, liệu có thể xin ngài? Hồ quý phi yên tâm, sau ngày hôm nay, chỉ cần Sở Yên Nhiên nguyện ý quay về, Tô mộ tuyệt không ngăn cản. Ta nói lời giữ lời. Cho dù ta cứ thế thả hắn đi, nếu chính hắn không muốn về, ta cũng đành chịu thôi. Tô đại sư quả là rộng lượng. Ta sớm nghe Tô đại sư võ nghệ cao siêu. Nếu không phải thiết thân có việc bận, nhất định phải thỉnh giáo Tô đại sư một phen, để học hỏi thêm bản lĩnh. Nếu không ở mãi trong Tam Cung Lục Viện này, cũng thấy nhàm chán lắm. Phải tìm chút chuyện mới mẻ để làm. Ngài nói có phải không, Tô đại sư? Phải, Hồ quý phi nói phải. Vậy chúng ta hôm khác tỉ thí một phen nhé. Tô mỗ chắc chắn sẽ không để ngài thất vọng. Vậy cứ hẹn như thế nhé. Thiết thân xin cáo lui trước. Tô đại sư bảo trọng. Sớm biết Tô thần chỉ là tên tiểu nhân ngu xuẩn dễ đối phó như vậy, thì quỷ bộc thiên giai cũng chẳng cần tặng. Uổng phí bao nhiêu tâm tư của ta. Thật là...
Sớm biết sợ yên nhiên quan trọng như vậy, lúc nãy nên đưa ra thêm điều kiện mới phải. Nhưng mà, có một quỷ bộc thiên giai cũng đủ rồi. Giờ thì, để ta xem nào. Ra đây nào, quỷ bộc thiên giai. Quỷ bộc thiên giai này trông thế nào nhỉ? Lâu ly nhỏ nhắn đáng yêu, ngự tỷ lạnh lùng băng giá, đại tiểu thư cao lãnh kiêu ngạo, hay là công chúa khuê các danh giá? Tiểu sư muội vừa trong sáng vừa quyến rũ, dù thế nào cũng mau cho ta xem. Đây là cái gì? Quỷ bộc Ninh Tiểu Nhiễm. Thăng kiến chủ thượng, xin chủ thượng phân phó. Cái này, rốt cuộc là sao đây? Không đúng mà, cái này khác xa tưởng tượng của ta quá rồi. Chắc chắn là cách mở của ta không đúng. Làm lại lần nữa. Ra đây, quỷ bộc thiên giai. Nghe theo triệu hồi của ta. Lần này chắc chắn đúng rồi. Để ta xem nào. Quỷ bộc Ninh Tiểu Nhiễm, thăng kiến chủ thượng. Xin chủ thượng phân phó. Tại sao? Sao lại thế này? Ta chỉ muốn một lâu ly ngự tỷ công chúa sư muội thôi mà. Yêu cầu đơn giản như vậy tại sao cũng không thỏa mãn ta? Ta rốt cuộc đã làm sai điều gì? Đáng đời. Tô Thần ơi là Tô Thần, ngươi cũng có ngày hôm nay. Tình hình gì đây? Chủ thượng thứ lỗi. Vừa rồi chỉ đùa với chủ thượng một chút thôi. Đây mới là diện mạo thật của ta. Chủ thượng không cần sợ hãi. Cái gì? Còn có chuyện tốt thế này sao? Không phải Như Hoa, mà là nữ hầu à? Tốt quá rồi. Ta quả nhiên vận khí siêu tốt. Ô hoàng tại thế. Ta biết ngay mà, ta thân là nhân vật chính phải có mỹ nữ vây quanh. Sao có thể không phải mỹ nữ được chứ? Tên nhóc này cũng quá may mắn rồi đi. Người tên Ninh Tiểu Nhiễm, trước khi chết làm gì? Sao lại bị luyện chế thành quỷ bộc vậy? Bẩm chủ thượng, Tiểu Nhiễm trước khi chết là trưởng công chúa Ninh Quốc, chết trong một trận chiến 700 năm trước. Do lòng mang oán hận với Sở Quốc, vong hồn không tiêu tán, bị người ta bắt giữ, luyện chế thành quỷ bộc. Trước đây luôn ở trong tàng báo các của Sở Quốc, phụ trách canh giữ tàng báo các, lại chết từ 700 năm trước. Người thân là quỷ bộc thiên giai, có thể làm gì? Nói trước nhé. Ta không cần bình hoa đẹp, mà vô dụng đâu. Tiểu Nhiễm có thể hóa thân thành khí linh, dung nhập vào vũ khí, tăng cường sức sát thương của vũ khí. Đương nhiên, bất kỳ yêu cầu nào của chủ thượng, Tiểu Nhiễm đều có thể làm được. Bất kỳ yêu cầu nào cũng được. Cái đó, trò đùa vừa rồi của ngươi khiến chủ thượng ta bị tổn thương tinh thần cực lớn, cần các ngươi đến an ủi. Không thành vấn đề chứ? Đương nhiên không thành vấn đề. Chủ thượng muốn an ủi thế nào? Đương nhiên là cho ta một cái ôm. Lại đến cả quỷ cũng không tha. Tô Thần ngươi đúng là không có giới hạn cuối cùng. Chuyện gì thế này? Chờ một chút, chủ thượng. Vậy người ta đến an ủi ngài đây. Thả lòng nào. Ngươi muốn làm gì? Ngươi đừng có qua đây. Tại sao lại đối xử với ta như vậy? Hù chết ta rồi. Tô Thần, ngài về rồi. Ngài vừa đi đâu vậy? Sao không ở cùng người ta? Buông ra, ta bây giờ không muốn nói chuyện này. Sao vậy? Chẳng lẽ ngài đánh thua người ta? Sao có thể chứ? Chỉ là Sở Quốc còn con, sao có thể có người thắng được ta? Người ta chỉ thuận miệng nói thôi mà. Ngài hung dữ như vậy làm gì? Sau này không được nói những lời như vậy nữa. Sao lại là người nữa? Ngươi đừng qua đây. Ta sai rồi. Tô Thần, ngài sao vậy? Không phải Như Hoa. Ninh Tiểu Nhiễm chết tiệt, khiến tiểu gia đây ám ảnh tâm lý luôn rồi. Để xem ngày nào đó ta nhất định báo thù lại. Yên nhiên, ta không thể ở cùng nàng nữa. Cái gì? Tô Thần, ngài đây là ghét bỏ ta rồi sao? Nàng ấy hiểu lầm rồi. Nhưng cũng không thể nói cho nàng biết là ta bị Ninh Tiểu Nhiễm hù cho sợ mất mặt được. Chắc chắn sẽ bị nàng ấy cười nhạo mất. Ta đương nhiên không phải không thích nàng. Ta chỉ cảm thấy ta nên nỗ lực tu luyện, mau chóng nâng cao tu vi. Bởi vì chỉ có như vậy ta mới có thể bảo vệ nàng tốt hơn. Tô Thần, ngài cửu vị yêu hồ tăng 10 điểm độ trung thành với kỳ trang. Lời ngon tiếng ngọt của tiểu gia bây giờ mở miệng là có. Đúng là quá đỉnh. Vậy nô gia không làm phiền ngài tu luyện nữa. Nô gia lui xuống đây. Cuối cùng cũng dỗ được rồi. Nếu giờ rảnh rỗi cũng là rảnh rỗi, vậy thì miễn cưỡng tu luyện một lát vậy.
Xem ta một hơi đột phá đến địa cảnh. Chúc mừng ký chủ đột phá huyền cảnh nhị trùng. Chúc mừng ký chủ đột phá huyền cảnh. Chúc mừng ký chủ đột phá. Chúc mừng ký chủ. Chúc mừng chúc mừng chúc mừng chúc mừng chúc mừng. Chúc mừng ký chủ đột phá huyền cảnh thập trùng. Lại không đột phá đến địa cảnh. Là dược tính của mấy viên đan dược này không đủ sao? Hệ thống, có cách nào để ta đột phá bình cảnh đạt tới địa cảnh không? Không thể tiết lộ. Đúng là nhỏ mọn. Chẳng qua không nhận nhiệm vụ của ngươi thôi sao? Có cần phải như đàn bà vậy không? Ngươi mới là đàn bà, cả nhà ngươi đều là đàn bà. Bạn hệ thống là trai thẳng sắt thép đó. Được rồi, biết ngươi là đấng mày râu rồi. Vốn cũng không trông mong người giúp được ta. Ta tự mình giải quyết. Nếu mấy viên đan dược này không được, vậy ta sẽ luyện chế thêm một lô đan tu luyện dược tính mạnh hơn. Phải hỏi Hoàng Trạng xem nguyên liệu chính của đan tu luyện mạnh ở đâu. Sư tôn, ngài tìm ta có gì căn dặn à? Ngươi cũng tích cực quá rồi đấy. Ta còn chưa gọi ông mà. Khoan đã, ta chỉ nhắc đến tên ông mà ông đã nghe thấy. Vậy lúc nãy, sư tôn đúng là sư tôn nha. Không chỉ tinh thông kỹ năng luyện dược, mà đến dỗ dành nữ nhân cũng dễ như trở bàn tay. Đệ tử, bội phục vô cùng. Nói hay lắm, ngoan ngoãn theo vi sư. Không khác vi sư dạy người vài chiêu, để ngươi cũng học hỏi cho tốt. Đa tạ sư tôn. Được rồi, nói chuyện chính. Ngươi có biết Tử Tinh Huyền Hoàng Thảo, Thất Sắc Lạnh San hô, ông Kim La Hán Của và Thiên Liên Tuyết Ly, mấy loại dược liệu này lấy ở đâu không? 4 loại dược liệu sư tôn nói đều là thượng phẩm dược liệu đó ạ. Vô cùng chân quý hiếm có. Chỉ có một nơi có khả năng có đủ cả. Nơi nào? Thần Nông Quốc, Dược Sư Cốc. Sư tôn, phía trước chính là Dược Sư Cốc rồi ạ. Cuối cùng cũng đến rồi nha. Không ngờ đường xa như vậy. Trên đường đi buồn chán, ta đã nâng cấp các kỹ năng như chủ nghệ hội họa điều khắc, thần văn thuật lên tông sư cấp hết rồi. Sư tôn chắc hẳn đang thắc mắc, tại sao Dược Sư Cốc tên là cốc, không lại xây trên núi cao phải không ạ? Nói xem nào. Thật ra hoàn toàn không nghĩ tới. Là bởi vì người đến đây cầu dược quá đông. Cốc chủ Dược Sư Cốc năm đó không chịu nổi phiền nhiễu, liền rời Dược Sư Cốc lên đỉnh núi cao, tương đương với việc đặt ra một ngưỡng cửa. Chỉ có thực lực đạt tới huyền cảnh mới có tư cách tiến vào. Quả nhiên, giống như ta đoán. Không hổ là sư tôn, chỉ nhìn một cái đã đoán ra nguyên nhân. Đệ tử bội phục. Dẫn ta qua đó đi. Sư tôn kiên nhẫn một lát. Dựa vào cái gì? Rõ ràng là chúng tôi đến trước. Hạng bằng ngươi dựa vào đâu mà tranh ngang? Dựa vào cái gì ư? Chỉ bằng việc tra các ngươi, vị đại tướng đệ nhất Tần Quốc này sắp chết đến nơi rồi. Lâm gia các ngươi sắp sửa suy tàn rồi. Bà hạng gia ta ở Long Quốc đang như mặt trời ban trưa. Ngươi, không ngờ con trai của chiến thần Tần Quốc Lâm Húc, người nắm 10 vạn binh quyền, lại bị con trai tể tướng Long Quốc bắt nạt đến mức này. Lâm Húc lần trước giao chiến với Sở Quốc bị trọng thương, xem chừng không qua khỏi rồi. Lâm gia chắc chắn sẽ suy tàn thôi. Ca, chúng ta phải làm sao đây? Nếu không cầu được đan dược, phụ thân đại nhân em rằng ta liều mạng với ngươi. Đấu với ta, ngươi cũng xứng sao? Ca, nể mặt các vị đại sư Dược Sư Cốc, tha cho ngươi một mạng. Cút về xem phụ thân ngươi nuốt hơi thở cuối cùng đi. Còn cả các ngươi nữa, cút hết đi. Hôm nay Dược Sư Cốc chỉ luyện dược cho hạng gia ta. Khẩu khí lớn thật. Ai? Ở trước mặt người qua đường mà ra ai lớn thế? Ngươi không biết, còn tưởng Dược Sư Cốc là do hạng gia các ngươi mở đấy nhỉ? Ta còn đang tự hỏi là ai. Đây không phải là Tô Thần, Tô Vương gia của Long Quốc chúng ta sao? Ngươi không phải bị đẩy đến Sở Quốc làm nô lệ rồi sao? Sao còn chưa chết? Tô Thần là tên thất bại trong cuộc tranh ngôi Long Quốc, bị đuổi đến Sở Quốc làm con tin phế vật đó. Lâu rồi không có tin tức của hắn, còn tưởng hắn chết rồi chứ. Nếu đã nhận ra bản vương ra đây, còn không hành lễ, bắt ta hành lễ với tên phế vật nhà người à? Tô Thần, ngươi có phải làm nô lệ lâu quá, nên hỏng não rồi không? Ta gọi ngươi một tiếng vương gia đã là nể mặt ngươi rồi. Ngươi còn thật sự coi mình là vương gia à? Ngươi thật ra chỉ là một con chó bị đuổi đi thôi. Rời nhà một thời gian, con chó trong nhà lại dám không nghe lời rồi. Tình hình gì đây? Tô Thần lại lợi hại như vậy rồi. Tô Thần lại ra tay trực tiếp. Hạng bằng còn chưa kịp phản ứng đã bị đánh bay. Đây còn là tên phế vật năm đó sao? Đánh vào mặt con trai tể tướng Long Quốc. Hắn không sợ hoàng đế Long Quốc hiện tại chết tội sao? Lần này ra ai trước mặt chúng, quả thật quá thành công. Nhân lúc còn nóng, làm thêm một đợt nữa. Các vị, các ngươi không nhìn lầm đâu.
Ta chính là tên phế vật năm đó. Nhưng bây giờ ta muốn nói cho các người biết, cũng như nói cho cả thiên hạ một câu. Đó chính là ta Tô Thần đã trở về. Hãy lớn tiếng hô vang tên của ta đi. Tên gọi Tô Thần ở bên ngoài kia, chị nghe thấy người ồn ào ở đó, làm phiền lão phu luyện đan rồi. Cút đi cho lão phu, chết tiệt, ra vẻ thất bại rồi. Ngô Láo Nhị, ngươi lên làm cốc chủ xong, đúng là ai phong thật nhỉ. Hoàng Trạm này quen biết cốc chủ dược sư cốc, trông còn khá thân quen nữa. Tên khốn nào dám gọi lão phu là Ngô Láo Nhị, muốn chết. Là ta, ngươi chết cho ta. Sư phụ. Cái gì? Ngô cốc chủ lại gọi người này là sư phụ? Người này rốt cuộc là ai? Đây không phải là chỗ dựa của Tô Thần chứ? Thảo nào Tô Thần hôm nay cứng rắn như vậy? Lão đầu Hoàng Trạm lại là sư phụ của cốc chủ dược sư cốc. Vậy thì dược liệu của dược sư cốc chẳng phải ta có thể tùy tiện lấy sao? Còn biết ta là sư phụ của ngươi à? Gặp vi sư rồi, còn không quỳ xuống. Ta là nhớ ơn truyền đạo năm đó mới gọi ngươi một tiếng sư phụ. Ngươi đừng có mà được voi đòi tiên. Cái gì? Ngươi bây giờ chậm luân hơn 70 năm, đến tục mệnh đan còn luyện không ra. Lấy đâu ra mặt mũi tự xưng là sư phụ của ta? Ngươi tên nhiệt đồ vong ơn bội nghĩa. Năm đó ngươi quỳ xuống cầu ta truyền thụ đan đạo cho ngươi, bây giờ lại dám bất kính với ta. Hôm nay lão phu phải thanh lý môn hộ. Ngươi, lão phế vật đến tục mệnh đan còn luyện không ra, cũng chỉ biết nổi giận vô năng thôi. Tưởng ta sợ ngươi thật sao? Lý Kiếm Thần, có kẻ muốn làm phiền lão phu luyện đan. Ngươi tiến thêm một bước nữa, đừng trách kiếm hạ của ta vô tình. Thật mạnh. Là ông ấy, cao thủ đệ nhất Long Quốc chúng ta, thiên cảnh cửu trùng, hiệu xưng Nam Cương đệ nhất kiếm thần Lý Thu Phong. Ông ấy lại đến dược sư cốc, hạng bằng là do ông ấy mang đến. Lý đạo hữu, hiểu lầm, ta chỉ dọa hắn một chút thôi mà. Ngươi dù sao cũng là cường giả thiên cảnh, cho dù đánh không lại cũng không đến mức nhận thua nhanh vậy chứ. Sư tôn đừng hiểu lầm, đệ tử tuyệt không phải nhận thua, mà là biết thời thế, biết tiến lui. Lưu được núi xanh, lo gì không có củi đốt. Quân tử báo thù 10 năm chưa muộn. Được rồi. Họ Hoàng kia, ngươi không phải thanh lý môn hộ sao? Tới đi, có Lý Kiếm Thần ở đây, ta xem ngươi có động được một sợi lông của ta không. Nhiệt đồ, ngươi tức chết ta rồi. Bình tĩnh, để vi sư ra tay đi. Sư tôn, ngài muốn làm gì? Mau quay lại, bọn họ sẽ ra tay với ngài đó. Mau nhìn kìa, Tô Thần đi qua đó rồi. Xem ra hắn vẫn là tên phế vật năm đó. Đầu óc đơn giản, không thay đổi chút nào. Tiểu tử, ngươi muốn chơi nổi à? Để ngươi là vương gia Hoàng Thất Long Quốc, mau lui xuống đi, nếu không chết. Lý Kiếm Thần, viên đan dược bên trong là thứ ngài cần sao? Lý Thu Phong bái kiến vương gia. Ngô Xương đại sư đang vì thừa tướng luyện chế ngưng hồn đan. Xin vương gia đừng làm phiền. Ngươi yên tâm, ta sẽ không làm phiền đâu. Bởi vì ngưng hồn đan này đã luyện hỏng rồi, 10 hơi thở nữa chắc chắn sẽ nổ lò. Cái gì? Ta không nghe lầm chứ? Tô Thần lại nói đan của Ngô cốc chủ luyện hỏng rồi. Hắn lấy đâu ra dũng khí nghi ngờ thuật luyện đan của Ngô cốc chủ? Cẩn thận bị Ngô cốc chủ một trường đánh chết. Tiểu tử to gan, ngươi đang nói bậy bạ cái gì? Thu lại lời mạo phạm của ngươi đi. Nếu không, đừng tưởng ngươi quen biết Lý Kiếm Thần thì ta không dám giết ngươi. Tô Thần này đúng là không tiến bộ chút nào, lại dám tùy tiện nghi ngờ thuật luyện đan của cốc chủ dược sư cốc. Quá non nớt rồi. Thảo nào năm đó tranh đoạt ngôi vị lại thất bại. 10, 9, 8, hay lắm, lại còn giả vờ giả vịt, không chút hối cải. Nếu ngươi muốn chết, ta thành toàn cho ngươi. 3, 2, 1, nổ. Cái gì? Lại thật sự nổ rồi. Tô Thần này đoán mò phải không? Thời gian không sai một ly. Nói 10 hơi thở nổ là 10 hơi thở nổ. Ngươi có bản lĩnh đoán mò một cái ta xem. Tô Thần này không phải là nắm giữ thuật tiên tri gì đó chứ? Sao lại thế này? Ngưng hồn đan phụ thân ta dùng để đột phá thiên cảnh, cứ thế mà nổ rồi sao? Không thể nào, đan của ta sao lại nổ được? Tiểu tử, nhất định là ngươi giở trò đúng không? Ngô Láo Nhị, ngươi tự mình học nghệ không tinh, còn muốn đổ lỗi cho người khác sao? Đến ngưng hồn đan cũng luyện nổ. Lão phu năm đó nhận ngươi đúng là mắt mù rồi. Họ Hoàng kia, ngươi còn mặt mũi nói ta sao? Ngươi, một lão phế vật 70 năm, không nghiên cứu ra tục mệnh đan. Năm đó nhập môn của ngươi là nỗi sỉ nhục lớn nhất đời ta. Nhiệt đồ to gan,
Hôm nay lão phu phải thanh lý môn hộ. Lý Kiếm Thần, cứu ta. Hoàng Trạm, quay lại, không được làm bậy. Sư tôn thứ tội, là đệ tử đường đột rồi. Cái gì? Họ Hoàng lại nghe lời tên nhóc này như vậy. Hình như còn gọi hắn một tiếng. Sư tôn, ta nghe lầm phải không? Chỉ là một viên ngưng hồn đan thôi mà, cũng đáng để các người đại động can qua sao? Đúng là không có tiền đồ. Tiểu tử, ngươi nói ai không có tiền đồ hả? Có gan nói lại lần nữa xem. Ngô đại sư, khoan đã. Vương gia, cái có cao kiến gì sao? Tô Thần có thể dự đoán chính xác thời gian nổ lò. Chẳng lẽ thật sự có nghiên cứu sâu về ngưng hồn đan? Cao kiến thì không dám. Cứ để các ngươi tận mắt nhìn xem vậy. Hắn lấy đồng bạn thuốc luyện hỏng làm gì? Không biết. Ta thì chỉ biết nếu hắn không nói ra được lý lẽ gì. Hắn chết chắc rồi. Ta không tin một tên phế vật như hắn lại hiểu luyện đan. Tiểu tử, ngươi muốn bọn ta xem cái gì? Chẳng lẽ ngươi còn có thể dùng đống bạn thuốc phế thải này luyện đan sao? Ngươi tưởng mình là hỏa? Tay không luyện đan, thủ đoạn tông sư? Không thể nào. Tô Thần, tên con tin phế vật này từ khi nào trở thành tông sư rồi? Tay không luyện đan là thủ đoạn chỉ tông sư mới có. Chuyện này không thể giả được. Một đám nhà quê chưa từng thấy sự đời. Ta thì mấy hôm trước đã thấy rồi. Mau nhìn, màu sắc bạn thuốc thay đổi rồi. Đã bắt đầu ngưng tụ lại cô đọng rồi. Ngưng hồn đan mới đã thành hình rồi. Đây chính là ngưng hồn đan thật sự. Các vị thấy chưa? Kỹ thuật luyện đan sức quỷ nhật thần này áp đảo cả tông sư. Ta tin chắc đây là luyện dược đại tông sư hàng thật giá thật. Mới có bao lâu chứ? Từ một con tin thất bại trong cuộc tranh đoạt ngôi vị trở thành luyện dược tông sư. Đây, quả thực là yêu nghiệt mà. Bài kiến, tông sư đại nhân. Tông sư đại nhân, xin ngài giúp ta luyện một viên thuốc đi. Tô tông sư cũng giúp ta với. Này đã khắc xưa rồi. Sau này ta phải là một người trầm ổn. Bất cứ lúc nào cũng không thể đánh mất khí độ tông sư của ta. Tô công tử, Tô công tử, Tô công tử, xin ngài cứu phụ thân ta. Chỉ cần ngài cứu được phụ thân ta, cả người ta đều là của ngài. Ngươi nói thật chứ? Sư tôn, sư tôn, chú ý trường hợp, khí độ. Cái đó, ta là muốn hỏi ngươi, ngươi thật sự muốn cứu phụ thân ngươi như vậy sao? Chỉ cần cứu được gia phụ, ta Lâm Nguyệt Nhu nguyện ý hiến dâng tất cả. Rất tốt, vậy chuyện của phụ thân ngươi cứ giao cho ta. Trời, đẹp quá. Thật sao? Cảm ơn Tô công tử. Lâm cô nương không cần hành đại lễ như vậy. Ta thuần túy là bị tấm lòng trí thành của cô nương cảm động, tuyệt không có nửa phần ý niệm thèm muốn thân thể cô nương. Nguyệt Nhu hiểu mà. Tô công tử thanh nhã cao hoa, khí độ phi phàm, tuyệt không phải kẻ tham luyến sắc đẹp. Nguyệt Nhu vừa rồi lại muốn dùng thân thể đổi đan dược. Đây quả thực là sỉ nhục công tử. Sau này tuyệt đối sẽ không như vậy nữa. Ngươi có thể nghĩ như vậy, ta rất vui mừng. Ta lập tức luyện chế tục mệnh đan cho ngươi. Ta đây là muốn bị sỉ nhục cơ mà. Cô nương sao lại không nghe ra ý tứ ngoài lời của ta chứ? Sư tôn, đông người, kiềm chế. Lần này vì ra vẻ mà mất mỹ nhân, vì thuốc men ta không thể lỗ thêm được. Ai, Vô lão nhị phải không? Chuẩn bị cho ta ít dược liệu luyện chế tục mệnh đan. Bây giờ cần ngay. To gan, dám nói chuyện với cốc chủ như vậy. Ta thấy ngươi không muốn sống nữa rồi. Cút ngay. Ta thấy ngươi mới là kẻ tìm chết. Tông sư đại nhân, đừng chấp nhận với hắn. Dược liệu ngài cần, ta lập tức cho người mang tới. Cốc chủ, dược liệu của chúng ta dựa vào đâu mà phải đưa cho hắn? Dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào việc này ấy là tông sư đại nhân. Đừng nói là chỉ cần chút dược liệu này. Cho dù cần cả dược sư cốc chúng ta cũng phải cung kính hai tay dâng lên. Còn không mau đi lấy dược liệu. Vâng, ta đi ngay. Xin tông sư đại nhân chờ một lát, dược liệu lập tức được mang tới. Không hổ là đồ đệ của lão đầu hoàng trạm này. Cái công phu nịnh bợ này của thực giống hệt nhau. Tô vương gia, hạng bằng trước đó vô lễ, có mắt không tròng, xin vương gia trách phạt. Nhưng xin hãy nhường viên ngưng hồn đan này cho tại hạ. Cho ngươi cũng không phải không được. Không phải xem ngươi nguyện ý. Trả giá thế nào? Hạng gia ta có thể xuất hoàng kim một. Không vấn đề, vậy 100 vạn lượng hoàng kim. Không phải, ta là nói 1 vạn lượng. Ngươi đang sỉ nhục bản tông sư sao? Vậy thì 100 vạn lượng hoàng kim. Cầm ngân phiếu này, Tô vương gia có thể đổi hoàng kim ở bất kỳ tiền trang nào. Cầm lấy đi. Đa tạ vương gia ban dược, hạng bằng cáo lui. Tô Thần chết tiệt.
Đợi phụ thân ta đột phá đến thiên cảnh, sẽ cho ngươi biết tay. Có khoản tiền này, ta có thể chiêu binh mãi mã rồi. Ngày ta trở lại Long Quốc, chính là lúc Hạng gia các ngươi bị diệt vong. Tiểu vương gia, ngài có muốn cùng chúng tôi trở về Long Quốc không? Vẫn chưa đến lúc, nhưng ta sớm muộn gì cũng sẽ trở về. Trước đó, xin Lý Kiếm Thần giúp ta chăm sóc tốt cho mẫu thân đại nhân. Tiểu vương gia yên tâm, Thu Phong nhất định không phụ sự ủy thác. Không ngờ tên con tin thất bại trong cuộc tranh đoạt ngôi vị năm đó lại trưởng thành đến mức này. Bầu trời Long Quốc, em rằng sắp thay đổi rồi. Đan thành, tay không luyện đan, dù xem bao nhiêu lần cũng thấy tâm hồn sảng khoái. Dù ngươi xem bao nhiêu lần, ta cũng xem nhiều hơn người một lần. Lâm cô nương, đây là tục mệnh đan cô cần, xin nhận lấy. Công tử, ngài ấy lại thật sự không chút do dự đưa cho mình, không hề đưa ra thêm bất kỳ điều kiện nào. Cầm lấy đi, yên tâm, tục mệnh đan ta luyện chế chắc chắn tốt hơn của dược sư cốc, đủ để chữa khỏi thương thế của phụ thân cô rồi. Đại ơn của Tô công tử, Nguyệt Nhu suốt đời khó quên. Đợi Nguyệt Nhu trở về chữa khỏi cho phụ thân, nhất định sẽ đích thân đến Sở Quốc để cảm tạ. Mau về đi, đừng để phụ thân cô đợi lâu. Tô công tử, cáo từ. Ca, chúng ta đi thôi. Ngươi nói xem Tô đại sư này có phải ngốc không? Tục mệnh đan quý giá như vậy, lại cứ thế tùy tiện cho chúng ta miễn phí. Ca, ta không cho phép huynh nói về ân nhân của chúng ta như vậy. Được, huynh không nói nữa. Dù sao tục mệnh đan chúng ta cũng lấy được rồi. Tô công tử không hề ngốc, ngài ấy chính trực cao thượng, phẩm hạnh như ánh trăng trong sáng, không một chút tạp niệm. Nam nhân như vậy mới là nam nhân đáng để phó thác cả đời. Sư tôn, sao ngài lại rơi lệ? Từng có một cơ hội tuyệt vời đặt trước mặt ta vì ra vẻ mà không trân trọng. Đến khi mất đi, ta mới hối hận không kịp. Chúng ta đi thôi, mau rời khỏi nơi đau lòng này. Sư tôn, vực dậy tinh thần đi, chúng ta còn chưa thể đi. Ngài quên mục đích chuyến đi này của chúng ta rồi sao? Mục đích của chúng ta chẳng lẽ không phải là để ra vẻ qua gái sao? Bây giờ gái không qua được, còn ở lại đây làm gì? Ra vẻ qua gái đương nhiên là chủ đề vĩnh hằng bất biến. Ngoài ra, chúng ta còn có một mục đích phụ nữa, chính là tìm kiếm dược liệu cho đan tu luyện mạnh mẽ. Đúng rồi, ta đến đây là để tìm dược liệu. Chỉ mải mê nghĩ đến thân thể cô nương. Nữ nhân của Nhiên ảnh hưởng đến tốc độ rút kiếm của ta. Không quên mục đích ban đầu, kiên trì bền bỉ. Sự kiên trì của sư tôn thật khiến Đồ Nhi bội phục. Thế mà cũng lái được. Kỹ thuật nịnh bợ của lão già này của thực đạt đến đỉnh cao rồi. Cái đó, Ngô lão nhị, Đồ tôn có mặt. Sư tổ có gì căn dặn à? Bản sư tổ cần một ít dược liệu, ngươi đi chuẩn bị giúp ta. Ta từ khi nào thành sư tổ của ngươi rồi? Hoàng Trạm là sư tôn của ta, ngài là sư tôn của Hoàng Trạm, tự nhiên chính là sư tổ của ta rồi ạ. Còn có thể tính như vậy sao? Các ngươi luyện dược sư cũng quá giỏi việc cưỡng ép kéo quan hệ rồi đấy. Ngô lão nhị, ngươi bây giờ biết có sư phụ là ta rồi à? Sư tôn, ngài nói đâu ra thế? Một ngày làm thầy, cả đời làm cha. Đồ Nhi đối với ngài là từ đáy lòng tôn kính, chưa từng một khắc nào quên ơn truyền đạo của ngài. Lòng kính trọng của ta đối với ngài tựa như nước sông cuồn cuộn chảy mãi không ngừng. Mẹ như hoàng hà vỡ đê, một khi đã tôn trào là không thể ngăn cản. Cái bộ dạng không biết xấu hổ này của ngươi cũng có vài phần thần thái năm đó của ta. Thôi được, nếu đã như vậy, vậy ta miễn cưỡng nhận ngươi làm đồ tôn vậy. Đồ tôn Ngô Xương, bái kiến sư tổ. Đồ tôn đứng dậy đi, bản sư tổ sắp phải rời đi rồi. Trước khi đi cần ngươi giúp bản sư tổ chuẩn bị xong những dược liệu sau. Vâng, xin tuân lệnh sư tổ. Cuối cùng cũng trở về. Sư tôn, chiêu nhận Ngô lão nhị làm đồ tôn của ngài thật sự quá cao tay. Sau này dược liệu của dược sư cốc đều có thể dùng cho ngài, không còn phải lo lắng về nguyên liệu nữa. Dược liệu nhiều hơn nữa cũng không thể lấp đầy khoảng trống mất đi mỹ nhân của ta. Sư tôn, vực dậy tinh thần đi. Chúng ta đã trở về đô thành rồi, hay là bây giờ khai lò luyện đan tu luyện mạnh mẽ đi ạ? Cố gắng một hơi đột phá đến địa cảnh. Không có mỹ nhân, tu vi cao như vậy của ta dùng để bảo vệ ai chứ? Ta bây giờ không có tâm trạng luyện đan. Ngươi lôi xuống trước đi, ta muốn một mình liếm vết thương. Sư tôn, hay là để ta giúp ngài? Vậy thì không cần đâu, sư tôn tự mình làm là được rồi. Ngươi mau lôi xuống đi. Vâng ạ, vậy không làm phiền sư tôn nữa.
Nếu ta không nhìn lầm, vẻ mặt của lão đầu hoàng trạm vừa rồi là thất vọng. Hắn là vì không định bợ được ta nên mới thất vọng phải không? Chắc chắn không phải muốn liếm ta chứ. Đúng, nhất định không phải. Nhưng để an toàn, sau này ta vẫn phải đề phòng một chút. Không thể để hắn được như ý. Dù sao thân thể của ta chỉ có... Khoan đã, bây giờ, trong đầu ta toàn là mỹ nhân. Nói cách khác, Ninh Tiểu Nhiễm mang ám ảnh cho ta đã biến mất rồi. Bây giờ ta có thể tìm Sở Yên Nhiên rồi. Sở Yên Nhiên, chủ nhân ta về rồi, mau qua đây. Tô Thần, ngươi hét to như vậy làm gì? Ta đang đi săn vui vẻ, bị ngươi làm mất hứng. Lại dám gọi thẳng tên ta, đến chủ nhân cũng không gọi nữa. Mấy ngày không gặp, độ trung thành của Sở Yên Nhiên giảm rồi. Xem ra sủng vật vẫn phải thuần hóa. Theo ta vào đây. Sợ người chắc. Bệ hạ, Tô Thần trở về rồi. Hắn ở dược sư cốc đại náo phong vân, còn thu cốc chủ dược sư cốc làm đồ tôn. Có ý đồ lớn muốn chiêu binh mãi mãi đó ạ. Chấm biết ngay tên Tô Thần này, không cam lòng chịu sự khống chế của chấm. Hắn sớm muộn gì cũng sẽ về Long Quốc tranh đoạt hoàng vị. Nếu bệ hạ đã biết, tại sao còn để hắn làm quốc sư à? Tô Thần từ một con tin phế vật, trực tiếp trở thành luyện dược sư tông sư cấp. Trên người hắn nhất định có bí mật kinh thiên động địa. Chỉ cần nắm giữ được bí mật đó, Sở quốc ta sẽ quét ngang cả Nam Cương. Thì ra là vậy, bệ hạ của Nhiên mưu sâu kế hiểm. Đi, cho người theo dõi sát sao nhất cử nhất động của hắn. Phải trước khi hắn đủ lông đủ cánh, điều tra rõ ràng bí mật trên người hắn. Vâng. Tô Thần, người tốt nhất là trước khi chậm mất kiên nhẫn, chủ động tiết lộ bí mật ra. Nếu không, đừng trách chậm trở mặt. Tô Thần, ngài dày vào ta cả một canh giờ rồi, ta thật sự không chịu nổi nữa, ngài tha cho ta đi. Giờ biết sự lợi hại của ta rồi chứ. Hôm nay đến đây thôi. Lần sau còn dám bất kính với ta thì không đơn giản như vậy đâu. Ta không dám nữa. Ngài mau thu lại thần thông này đi. Tô Thần, nhắc nhở thân thiện, ngươi còn một nhiệm vụ có thể nhận đó nha. Sao ngươi lại nhảy ra vào lúc này? Hù chết ta rồi. Đừng giới thiệu mấy cái nhiệm vụ rách của người nữa. Cút. Lại thất bại rồi. Không phải người ta nói đàn ông trên giường thì có cầu tất ứng sao? Hóa ra là lừa người. Có cầu tất ứng chỉ nhắm vào phụ nữ thôi được chưa? Cái hình tượng này của ngươi mà cầu ta chỉ càng thêm tỉnh táo. Hóa ra phụ nữ là được chứ gì? Tô Thần, người ta có một nhiệm vụ nè. Ngươi giúp người ta đi mà. Thế này đã hài lòng chưa? Ngươi đừng làm ta buồn nôn. Ta chỉ muốn để ký chủ nhận một nhiệm vụ. Sao lại khó khăn như vậy chứ? Đừng phí công vô ích nữa. Cái gì mà Tiên Hồ Điện tìm bảo vật, ta không có chút hứng thú nào cả. Tiên Hồ Điện, chủ nhân, ngài nhắc đến nơi ở của muội muội làm gì? Không có gì, chỉ là có người muốn ta đến đó thôi. Ngươi vừa nói gì? Nơi ở của muội muội? Hồ Cơ là muội muội của ngươi? Đúng vậy, chẳng lẽ ngươi không biết sao? Ta và muội muội đều tự thương Mãng Sơn yêu tộc, trốn đến Sở quốc. Do ta bị thương, không thích hợp thường xuyên lộ diện, nên làm Cửu công chúa. Muội muội đóng giả làm mẫu hậu của ta. Thì ra không phải mẹ con, mà là tỷ muội Hoa. Vậy ta thuần phục Hồ Cơ, chẳng phải có thể giám sát lẫn nhau cùng nhau tiến bộ sao? Chủ nhân, sao đột nhiên ngài lại phấn khích vậy? Bởi vì ta vừa nảy ra một ý tưởng táo bạo. Này, hệ thống, ta đột nhiên đối với nhiệm vụ tầm bảo tại Tiên Hồ Điện lại nảy sinh chút hứng thú. Thôi thì miễn cưỡng nhận nhiệm vụ này của ngươi vậy. Ngươi có hứng thú với nhiệm vụ thật sao? Thứ ngươi thực sự hứng thú rõ ràng là... Phí lời, nhiệm vụ này của ngươi ta nhận. Lập tức lên đường tới Tiên Hồ Điện.